Chúng ta cùng quay trở lại với sắc màu cổ tích để đón xem câu chuyện Đồng Tiền Vạn Lịch. Ngày xưa, có người lái buôn tên Vạn Lịch. Hắn ta buôn to, giàu có vào hàng nhất nhì trong nước. Hắn có ngót 100 chiếc thuyền dùng vào việc chở hàng. Chiếc thuyền riêng của hắn có đầy đủ đồ dùng không khác gì nhà hắn ở trên đất. Quanh chỗ ngồi được gắn trang sức, gấm vóc, đồ dùng toàn bằng vàng bạc. Lịch có một người vợ trẻ và đẹp tên là Mai Thị. Vốn có tính ghen tuông mù quáng, trong những lúc đi buôn bán xa, hắn thường ngờ vợ không thực lòng với mình. Hắn hay xét nét Mai Thị từng ly từng tí, làm cho nàng tuy sống sung sướng, nhưng cũng rất khổ tâm. Một hôm, thuyền của hắn đậu ở một bãi vắng, Mai Thị ngồi trước mũi nhìn ra ngoài, bỗng có một người đánh dậm ở đâu đến canh thuyền xin một miếng trầu. Mai Thị thấy người đó đóng khố, mình mẩy lấm láp thì thương hại, hỏi thăm mấy câu, rồi lấy miếng trầu trong cơi vàng đem cho. Lịch đang ngủ, chợt thức giấc. Thấy thế, cơn ghen nổi lên đùng đùng. Chờ cho anh đánh dầm đi khỏi, hắn gây chuyện với vợ rồi xỉ vả nàng thậm tệ. Mặc dầu Mai Thị thề thốt hết lời, nhưng hắn không nghe. Hắn trả sống áo cho nàng, vứt một thỏi vàng, một thỏi bạc, rồi đuổi nàng đi ngay. Mai Thị bơ vơ một mình trên bãi biển. Nàng gặp lại người đánh dầm, bèn gạt nước mắt kể lể sự tình. Anh chàng đánh dầm ngẩn ngơ cả người, không hiểu ra làm sao cả. Khi biết anh ta chưa có vợ, lại sống một thân một mình, nàng bảo: "Hắn bảo tôi gian díu với anh. Âu là số tôi cũng không lấy được kẻ giàu sang. Vậy tôi xin lấy anh làm chồng. Dù có khổ sở thế nào đi nữa tôi cũng chịu được. Chúng ta sẽ làm ăn để nuôi nhau." Anh chàng đánh dậm không biết từ chối thế nào, cuối cùng cũng dẫn người đàn bà kia về túp lều của mình dựng bên bờ sông. Và họ trở nên vợ chồng. Hàng ngày chồng vẫn làm nghề cũ, còn vợ thì ở nhà chăn nuôi gà vịt. Tuy nghèo nhưng họ sống êm ấm, không xô xát nhau bao giờ. 3 năm trôi qua, một hôm trời mưa. Chồng rỗi việc ở nhà, vợ ngồi vá áo. Chàng thấy đàn gà thi nhau mổ thóc ở thúng. Sẵn có thỏi vàng của vợ trong thúng khâu. Hắn không biết là vật gì, liền cầm lấy ném cho đàn gà. Chẳng may ném mạnh quá, thỏi vàng văng luôn xuống sông. Thấy vậy, vợ trách chồng: "Người đâu mà ngốc thế? Anh có biết anh vừa ném cái gì không?" Chồng đáp gòn lõn: "Ai biết đâu. Đó là vàng, quý nhất ở thế gian này đấy." Thứ ấy có thiếu gì đâu. Mấy lúc tôi bắt cá ở vùng kia, tôi vẫn nhặt được luôn, nhưng có biết dùng để làm gì, nên mới vứt bỏ đó." Đến lượt vợ lại ngẩn ngơ cả người, liên hồi hả giục chồng đi lấy về. Quả nhiên đó là vàng thật, và lạ thay, mỗi thỏi đều có dấu hiệu riêng của Vạn Lịch. Nguyên do là Vạn Lịch từ ngày đuổi vợ, buôn bán có phần thua lỗ. Một chuyến bị bão, thuyền đắm, Lịch chỉ thoát được thân, còn bao nhiêu vàng bạc của cải đều chìm xuống nước và trôi dạt vào đây. Thế là kho vàng của Lịch lại thuộc về tay vợ chồng Mai Thị. Từ khi có của, Mai Thị xây dựng nhà cửa khang trang và sắm ăn sắm mặc đàng hoàng cho chồng. Thấy chồng quá đần độn, vợ bảo rằng phải siêng năng tiếp xúc với người ta để học khôn học khéo, hòng mở mặt với đời. Chồng nghe lời vào xóm gà chuyện với mọi người để làm quen, nhưng chả ai thèm nói với thằng nghèo lại nổi tiếng đần độn. Luôn mấy hôm liền hắn đi không về, rồi vợ hỏi: "Đã chơi được với ai chưa?" "Chưa." Mai Thị lắc đầu than: "Người đâu mà u mê đến thế. Suốt mấy hôm trời mà không làm quen được với ai. Họa chỉ có chơi với phỏng thì được." Nghe nói thế, chồng tưởng vợ bảo mình không chơi với người thì chơi với phỏng, bèn tìm đến một ngôi đền vắng ở xa xóm. Hắn lân la toan sự làm quen với mấy bức tượng. Phỏng nhe răng cười, hắn cũng cười theo, rồi lại quàng vai bá cổ làm như chơi đùa với người thật. Sau đó hắn đi mua bún lòng về mời ăn, nhét cho mỗi tượng một miếng vào miệng. Cuối cùng chẳng thấy phỏng nào nói gì.
Hắn tức mình, xô phỏng từ trên bệ lăn xuống đất rồi bỏ về. Khi vợ hỏi, hắn kể lại sự thật. Mai Thị giẫm chân kêu trời, đành giữ chồng lại nhà để dạy khôn cho hắn. Không ngờ, ngôi đền mà anh chàng đánh dầm đến chơi lại là nơi phát tích của nhà vua. Tự nhiên sau khi anh đánh dầm xô đổ tượng phỏng, nhà vua bị đau bại một nửa người. Bao nhiêu danh y được triệu vào cung chữa bệnh cho thiên tử đều lắc đầu bó tay. Một ông quan Thái bốc gieo quẻ báo tin rằng có động về ngôi đền này. Lập tức triều đình phái quan tỉnh về làm lễ tạ ơn. Pho tượng phỏng đổ xô xuống đất làm cho họ chú ý. Nhưng khi dựng tượng dậy thì lạ thay, bao nhiêu người đụng vào đều nâng không nổi. Quan truyền cho mấy cơ lính dùng đòn bẩy xúm vào cùng khiêng, nhưng rốt cuộc tượng vẫn không hề nhúc nhích. Tin ấy lan truyền về kinh đô, nhà vua rất lo, liền sai viết bản cho tất cả thần dân. Ai có phép gì dựng được phỏng lên bệ thì sẽ hậu thưởng. Hôm ấy Mai Thị đi chợ qua đó, thấy bản viết thế, bèn về hỏi chồng. Ủa, hôm ấy anh làm sao mà có thể đẩy ngã được pho tượng xuống vậy? Hắn đáp, thì tôi chỉ khẽ đẩy một cái là nó đổ ngay. Thế bây giờ anh có dựng lên được không? Trời, làm chi mà chả được. Vợ chồng bàn xong, liền ra giật bản xin quan cho nâng thử. Quả nhiên khi người đánh dậm mó tay vào thì tượng liền ngồi lên, lính bèn khiêng tượng đặt y chỗ cũ. Từ hôm đó nhà vua khỏi bệnh, vua sai lấy vàng bạc thưởng cho vợ chồng Mai Thị, nhưng họ không nhận, chỉ xin một chân tuần ti ở Sông Cả. Chức vụ tuần ti chỉ ngồi thu thuế, không cần biết chữ, vua ưng cho ngay. Hai vợ chồng liền đi nhậm chức, sẵn vàng bạc họ xây dựng nhà cửa rất nguy nga ở bên cửa sông. Từ đó họ có oai quyền và giàu có trong vùng. Một hôm, thuyền của Vạn Lịch đi qua đây, đổ lại cửa tuần cho người lên nộp thuế. Mai Thị biết vậy, liền ra lệnh bắt chủ phải đích thân lên nộp. Tiến vào công đường, Lịch xiết bao kinh ngạc khi thấy ngồi trước án là người vợ cũ của mình cùng anh chàng đánh dậm ngày xưa. Mai Thị mỉa mai bảo hắn, biết rằng anh vẫn đi buôn, em về kiếm chốn nha môn ngồi tuần. Dù anh buôn bán xa gần, làm sao tránh khỏi cửa tuần em đây? Nghe câu ấy Vạn Lịch vô cùng xấu hổ. Hắn tạ từ trở về thuyền, vừa thẹn vừa uất. Hắn nghĩ không còn mặt mũi nào mà nhìn lại vợ một lần nữa. Đoạn hắn làm giấy kê khai tất cả của cải đem biếu Mai Thị, nói là để chuộc lỗi ngày xưa rồi treo cổ tự tử. Mai Thị thấy vậy lấy làm hối hận. Sau đó nàng đem bao nhiêu tài sản của Vạn Lịch tâu vua xin đúc một thứ tiền gọi là tiền Vạn Lịch, rồi đem phân phát cho những người nghèo khổ. Ngày nay thỉnh thoảng người ta vẫn còn nhặt được một đồng tiền đó. Người sau có câu hát: đồng tiền Vạn Lịch thích 4 chữ vàng, anh tiếc công anh gian díu với nàng bấy lâu. Công ty cổ phần văn hóa Nhân Văn đồng hành cùng Sắc Màu Cổ Tích.